bạn nha. Mấy bạn biết cái này không? Mấy này để cho mình phóng to. Mấy bạn thấy rồi. Chiết ngược lại. Thấy mình được không? Hello mọi người nha. Hôm nay biết chọn làm gì? Mọi người muốn cho làm gì? Cho ai? Trâm thì không có tin. Nhưng mà ai đồng ý nhập vô team của Trâm thì hãy để bình luận ở dưới để Trâm cho vô team nha. Team những người quen biết Trâm và hay chơi Free Fire với Trâm. Mọi người nhớ kết bạn trong Free Fire á. Kết bạn trong Free Fire. Ai chơi Free Fire thì kết bạn trong Free Fire rồi gửi đi cho mình. Nói đọc tên ra ở dưới bình luận để mình biết mình kết bạn, hỏi phỏng vấn bạn mấy bạn đã có kinh nghiệm làm YouTube team chưa, đã có kinh nghiệm làm cái gì chưa, phỏng vấn mấy bạn trong Free Fire nha, chứ không phỏng vấn được ở trong YouTube được, không ai phỏng vấn được. Mình có thể là nhận tất cả gì mấy bạn muốn, nào thì chơi hai chạy qua cùng. Nhóm mình nhóm mình là tên gì nha, tên là nhóm mình tên này để mình suy nghĩ. Nhóm mình tên là bé gấu nhá. Nhóm mình tên là bé gấu nhá. Chỉ có từ 7 tuổi đến 8 tuổi mới được vô thôi nhé. Từ 8 tới 10 mới được vô thôi. Mình là trưởng nhóm nhé. Anh muốn vô thì hãy để mình lọt ở dưới rồi mình gửi đi FIFA cho mình nhé. Bây giờ mình không biết nó trả làm gì nữa. Mình đang định tập team làm YouTube á. Mấy bạn đã có kinh nghiệm làm YouTube thì hãy đạo với mình cách để mình